chí thì ghê. Cái thầy mà phụ huynh, má ơi đừng gả con xa, gả con qua Úc Canada được rồi. Cười người chế dại cười lâu, cười hết hôm trước hôm sau lấy gì cười. Trong cái khó nó lại ló cái khăn. Tiền học giỏi hậu học ngu, học đi đôi với hành, hành đi đôi với tỏi. Lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho đừng đập nhau. Có công mài sắt có ngày nên kim, có kim để chích thì có ngày xì đà. Giấy rách phải giữ lấy, bán nhà trai cho được mớ tiền á. Ăn cắp quen tay, ngủ ngày thành heo thành gì. Con nhà nông không giống lông thì cũng đỡ giống khỉ. Không có chuyện gì khó, chỉ sợ tiền không nhiều. Gừng càng già càng cay, trai càng cay càng đẹp. Còn người phải có lòng tự động. Bầu ơi thường lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng mà luộc lên chấm cơm quẹt rất là ngon nha. Thất bại là mẹ cho ăn roi. Ông bà sư có câu, học, học nữa, học máu. Học gì vừa thôi, học gì dữ vậy. Tướng câu mà, chúng ta sẽ yêu nhau đến đầu bạc răng rơi. Răng rơi, răng vàng, răng thúi, răng hôn, chứ làm gì có răng lông. Răng nào mà có lông, chẳng có răng nào đâu có lông hết á. Nhà sạch thì mát, bát sạch thì khỏi rửa. Ăn quả nhớ kẻ chừng mày, của ít thì lòng bò. Sức chịu đựng nó có giới thiệu. Một cây làm trắng là non, ba cây chụm lại vẫn là ba cây. Bầu ơi thường lấy bí cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một âm bờ. Cá không ăn muối cá ương, con cái cha mẹ quấn chết bà nó luôn. Nghèo cho sạch, rách thì giá lại.